chồng à, em xinh ngoan nhất nhà. Lối vào nhà mời anh bước qua. Nhà em đầy ấp hương xuân, có hoa có bánh có em chân thành. Ngày xuân còn thiếu chi đâu, ba ba mong ước anh mời trầu. Hãy
mình tới thôi. Chờ lúa đơm bông chín vàng, anh mang trầu cao nhanh nhanh bước sang. Quanh tay già thưa ba má, cho đôi mình nên nghĩa đồng sang. Mong sao bình duyên tới tóc, trăm năm đầu bạc răng. Qua bao mùa xuân em ơi lấy chồng được chưa? Anh nhớ hồi đó em nhỏ con vô cùng à. Mà sao giờ đây em tươi hoa chừng gì ta? Em như hoa hậu anh thưa mấy cầu để đón em. Đi trên lưng châu da nâu ở trên bờ đi. Về nhà mình sống đời mình sống có chi mà cười chê. Chuyện gì mà khó quá đã có anh đôi. Bắt con kiến ở trên lầu cao mang chầu đưa lối. Ta đắp xây lâu đài cao nè. Có bao nhiêu tiền nông anh mang về em hết. Chỉ mong sao đời này ta sẽ mãi gần nhau. Ông bảy đi lên nhảy à. Kết dòng nhạc hương quê đã bắt đi chạy lên cho nó nảy. Ai nấy cũng bảo tụi này phu thê. Đứng đằng xa mà sao lòng khích gạch. Chắc có lẽ là mê. Mà nếu thích anh là điều em chắc đã. Thì mình còn gì đâu mà chê. Lâu xanh chia con nước trôi mênh mang hai dòng lật khoái. Anh thì nói yên tiên chứ có gì đâu mà lo. Anh thương em mưa nắng dãi dầu. Mà thương em cực quá nên anh gối đầu sang thưa. Anh thưa mấy cậu đi qua cầu để đón em nè. Qua mấy nhịp cầu tre nơi bên dòng sông. Trên lầu cao mang chầu đưa lối. Hứa bên nhau dài lâu ta đắp xây lâu đài cao nè. Có bao nhiêu tiền nông anh mang về em hết. Chỉ mong sau đời này ta sẽ mãi gần nhau. Cầu mong là một đời này ta sẽ có em bên đời anh. Là trên thế gian này không còn đau buồn. Và dù giàu sang nhà lầu này hay mây lá. Thế giới có đôi tay thì vẫn chỉ yêu mình em.
giờ gái lớn gái chồng, ông bà ta nói thì luôn luôn đúng chứ đâu có sai. Em ơi ngày mai, em ơi ngày mai theo anh về Vinh Nhi, hai bàn tay trắng anh sẽ lo lắng cho em hết đời. Vì yêu em nên anh mới lo làm, vì thương em nên anh hỡ chơi bời. Về bên nhau ta xây hạnh phúc lâu dài, về bên nhau ta xây tương lai người ơi. Bây giờ mình tay đi anh, bây giờ mình tay nha anh, bây giờ mình tay mai sau anh sẽ sang giàu. Cười về trong đêm tăng mong kiếm được thằng thú thôi ngô, gia đình hai đứa ăn mừng chung lắm ta cùng nâng ly. Ơi hò ngàn ngàn hai ly quen sẽ đưa em về. Dân chơi xứ biển, em là con gái của cái vùng sông nước, cái trường lưu thủy và đại hải thủy, đường nào con cháu mình cũng có phước. Ơn trên đã tính ra trước một bước thì ngại gì đâu mà anh không rước. Cưới vợ không phải là ván mạt chuột, thằng có ba bích thằng đó đi trước. Anh có mơ đất mấy ngàn hecta, thú vui tao nhã là trồng thảo dừa, đợi em dưỡng ngang phải gọi là mướt mê lem có một vết xước. Tà áo bà ba trong gió lướt trước, nhiều lúc huyết áp anh muốn suy nhược. Bà con lối sớm họ chỉ biết ước, họ khen thằng này ngó bộ mà được. Ông già anh thích chơi lan đột biến, còn má của lúc ở không đánh bài tươi sắc với mấy bờ trên cô Racing Boy. Anh chung cá lóc mà anh ăn không ngán thì em nguyện nấu cho anh cả đời, nhưng mà lương tháng thì anh không được giấu để em sắm vàng như vậy mới lời. Anh cũng không có chiếc G63, tài sản của anh là quay em pha. Chiều chở em đi mua cà rá ngon ngà cầu hát tích tình ta. Ơi hò ngàn ngàn hai ly quyết sẽ đưa em về. Thì hãy nắm tay mình cùng xây đắp tương lai. Em chờ ngày chi, đừng nhiều nghĩ suy, gặp được người hiểu nhau môi sẽ luôn nở nụ cười. Hãy nắm chặt tay anh ngay từ giây phút này, ta sẽ đi với nhau phiêu du đến cuối chân trời. Ta sẽ yêu mãi yêu, rồi ta sẽ thương mãi thương, hạnh phúc đó em sẽ mãi có. Mọi gian khó cứ để anh lo, trời đã ban duyên, kiếp này chẳng có kiếp sau, mình đừng lạc mất nhau nhé em. Ta sẽ yêu mãi
sẽ nguyện mãi mãi chỉ có em thôi. Hạnh phúc trăm năm pháo hồng ngày mình kết đôi, ta trọn vẹn chữ duyên nợ thôi. Đời này mấy khi gặp được người thích như vậy, duyên đã đẹp đôi thế nợ cùng sẽ có thôi. Vậy thì hãy nắm tay mình cùng xây đắp tương lai. Em chờ ngày chi đừng nhiều nghĩ suy, gặp được người hiểu nhau môi sẽ luôn nở nụ cười. Hãy nắm chặt tay anh ngay từ giây phút này, ta sẽ đi với nhau phiêu du đến cuối chân trời. Ta sẽ yêu mãi yêu rồi ta sẽ thương mãi thương, hạnh phúc đó em sẽ mãi có, mọi gian khó cứ để anh lo. Trời đã ban duyên kiếp này chẳng có kiếp sau, mình đừng lạc mất nhau nhé em. Ta sẽ yêu mãi yêu rồi ta sẽ thương mãi thương, anh xin hứa trọn đời sẽ nguyện mãi mãi chỉ có em thôi. Hạnh phúc trăm năm pháo hồng ngày mình kết đôi, ta trọn vẹn chữ duyên nợ thôi. Ta sẽ yêu mãi yêu rồi ta sẽ thương mãi thương, hạnh phúc đó em sẽ mãi có, mọi gian khó cứ để anh lo. Trời đã ban duyên kiếp này chẳng có kiếp sau, mình đừng lạc mất nhau nhé em. Ta sẽ yêu mãi yêu rồi ta sẽ thương mãi thương, anh xin trọn vẹn chữ duyên nở thôi. Hạnh phúc trăm năm pháo hồng ngày mình kết đôi, ta trọn vẹn chữ duyên nở thôi. Hạnh phúc trăm năm pháo hồng ngày mình kết đôi, ta trọn vẹn chữ duyên nở thôi. La la la. Chẳng ý nghĩa gì, thế nên anh phải cố gắng. Bông ba ngoài kia chục năm giờ cũng đã có dư gom về quê cưới nàng. Mời em đi về quê anh, treo xuồng ba lá ngoài xa đá ngoài hồ cá mình cùng ta. Được nhìn em luôn cười vui là đời anh mãi luôn an bình. Muốn em là má sau này, muốn em là con của tía má anh lâu dài. Nhất bãi thiên đình nhì bãi cao đường, phù thề giao bãi đêm nay ta sai ta bãi tháng hai. Em phải nói nghe quê mình chân chất, đường nhà anh cứ đi bằng chân đất. Không sao, trưởng ra anh thân nhất, lũ nhóc mang bên giống qua đây anh cần tất. Làm vô miền Tây không có như không phải dễ, chỉ cần gặp đầu anh luôn luôn cho phải lễ. Ba con lối sớm, hộ ba em tai ghế, một đời yên ngắm khi có được chàng trai quê. Vậy nào người ơi ga ghế, dậy đi nè, dậy ăn cái gì cho nó. Một mình lần xe qua tới, thưa mẹ cha một bài ca, hay bên nhà ca thông gia. Mời em đi về quê anh, treo xuồng ba lá ngoài xa đá ngoài hồ cá mình cùng ta. Được nhìn em luôn cười vui là đời anh mãi luôn an bình. Muốn em là má của con anh là sau này,
giờ đây đã đến lúc rồi, chúng ta chung một nhà thôi. Nơi đâu bình yên bằng tình yêu của anh nói với em không một câu dối gian. Muốn em là má của con anh mà sao đây, muốn em là con của tía má anh lâu dài. Nhất bái thiên đình, nhị bái cao đường, cụ thể giao bái đêm nay ta say ta. Dưỡng dục của những đấng sinh thành. Thì ngay giờ phút này
chức xin trân trọng giới thiệu và mời lên sân khấu vì phía đại diện chủ hôn hoàng nhà gái xin được trân trọng giới thiệu và kính mời quý ông Nguyễn Thái Bình và quý bà Nguyễn Ngọc Giao là song thân của cô dâu sẽ tiến về sân lễ. Vinh dự là đại diện các thưa quý vị. Đồng hành cùng chủ hôn hoàng nhà gái xin được trân trọng giới thiệu và kính mời quý ông Nguyễn Hoàng Vinh và quý bà Nguyễn Thị Đua là song thân của chú rể sẽ tiến về sân lễ. Vinh dự là đại diện chủ hôn hoàng nhà trai. Một chào quý vị đồng nhiệt hơn nữa chào đón chủ hôn hai họ. Sánh duyên cùng chú rể Hoàng Phúc thì bên cạnh đó còn có sự hiện diện rất vinh dự của gia đình chủ hôn hai họ. Quý vị thân mến, ngày hôm nay là ngày lành tháng tốt nhằm vào ngày 14 tháng 1 năm 2024, nhằm ngày 4 tháng 12 âm lịch năm Quý Mão, tại gia đình tư gia họ nhà gái của chúng tôi long trọng tổ chức buổi lễ đính hôn cho cô dâu Ngọc Hương sánh duyên cùng chú rể Hoàng Phúc. Và sự hiện diện rất đông đủ của thân thể quý vị đó không những là niềm vui mà đó còn là niềm vinh dự vô cùng to lớn đối với gia đình chủ hôn của chúng tôi ngày hôm nay. Và đại gia đình hạnh phúc của chúng tôi ngay trên sân khấu giờ phút này sẽ gửi đến quý vị qua một lễ chào để cùng thay cho lời cảm ơn chân thành và sâu sắc nhất. Và nếu như trong quá trình tiếp đón và chiêu đãi có điều chi sơ sót, mong quý vị tình cảm thương mến dành cho gia đình mà thông cảm bỏ qua cho. Và lễ chào xin phép được bắt đầu. Để lưu giữ lại những khoảnh khắc hạnh phúc nhất, ngọt ngào nhất trong buổi lễ đính hôn ngày hôm nay, xin trân trọng kính mời cô dâu Ngọc Hương và chú rể Hoàng Phúc, chúng ta sẽ cùng nắm tay nhau tiến về tháp ly để thực hiện nghi thức khai rượu tình yêu. Lỡ non mòn tình ta vẫn mãi. Chỉ dầu cầu vàng mà đông đinh, anh sẽ gặp gần mà khó đi. Anh sẽ dắt tay em nhiều điều dù qua xa từ đây. Bông kết trái, nước có nguồn mới tỏa khắp non sông. Đã là người phải có tổ có tông, ân cha mẹ như trời cao biển rộng. Quả thật trên thế gian này không có một từ ngữ nào có thể diễn tả được hết công ơn sanh thành và dưỡng dục của cha và mẹ, nhất là cái ân cơm nặng áo dày của người cha và sự hy sinh cao cả lớn lao của người mẹ. 9 tháng 10 ngày mang nặng đẻ đau, sanh con ra trong muôn vàn khó nhọc, nuôi nấng và dạy dỗ cho con nên người. Và ngày hôm nay được nhìn thấy con mình thành gia lập thất thì đó cũng chính là mong ước lớn lao nhất trong cuộc đời của những đấng sanh thành. Mời cô dâu và chú rể cùng dâng rượu lên song thân để tỏ lòng biết ơn và hiếu thảo. Vì hạnh phúc, vì chủ con chúc phúc mẹ cha, vì con cha mẹ chóng già, ân sâu nghĩa nặng như là biển xa. Xin được mến chúc cho đi xuất gia đồng tu, phần con là gái phải đi lấy chồng. Rượu hồng con đã rót xong, kính dâng cha mẹ đáp đền song ân. Xin được mến chúc cho chủ hôn hoàng nhà trai từ nay có được nàng dâu thảo. Xin mời anh bà nhận rượu. Sân bình chặt, xin được mời chủ hôn hai họ chúng ta sẽ cùng tiến lên phía bên trên một bước, cùng bắt tay nhau, cùng cùng ly và uống cạn chung rượu tình thâm. Coi mình có được châu em rễ tạo thưa quý vị. Một, hai, ba, vô. Các bàn tiệc bên dưới để cùng tiếp đãi toàn thể quý vị quan khách trong ngày vui hôm nay ạ. Xin trân trọng cảm ơn rất nhiều. Và để nối tiếp chương trình lễ tân hôn hôm nay, xin mời cô dâu và chú rể chúng ta sẽ cùng nắm tay nhau tiến đến cắt bánh để thực hiện nghi thức cắt bánh hạnh phúc. Một lòng chung thủy bên nhau trọn đời, hai cốc phú quý rạng ngời.
và chú rể cùng tròn chặt tay nhau và uống cạn chung rượu giao bôi hạnh phúc. Nha, sẵn sàng chưa hả? Một, hai, ba, uống vô. Ta bên nhau cuộc đời vui lắm nha. Cùng say em quên yêu thân lòng mình ở bên. Không rồi, mà để minh chứng cho tình yêu của chú rể Hoàng Phúc dành cho cô dâu Ngọc Hương thì đâu có đơn giản như vậy đúng không thưa quý vị? Trước khi mà MC đứng vị trí này thì có nhận được một thông điệp rất là dễ thương đến từ họ nhà trai, là muốn chú rể Hoàng Phúc thể hiện tình yêu của mình dành cho cô dâu Ngọc Hương bằng một nụ hôn thật là nồng cháy trước sự chứng kiến chúc phúc của toàn thể quý vị. Không biết là cô dâu có đồng ý cho chú rể hôn không ạ? Dạ. Cô dâu dạ. Rất là dễ thương thưa quý vị. Thì ngay giờ phút này mời cô dâu và chú rể xoay người vào nhau 360 độ yêu ạ. Tay của cô dâu đặt lên vai của chú rể nha. Tay của chú rể ôm yêu cô dâu. Nồng nhiệt, trao pháo tay của quý vị trai rất lâu thì chú rể sẽ hôn cô dâu lâu đây. Trước khi mà MC ngưng đếm mà anh chị ngưng hôn là nó không lại nha. Rồi chuẩn bị. Mắt nhìn mắt. 3, 2, 1. Môi chạm môi. Khi thời gian như đứng như mãi. 5, 4, 3, 2. Chú rể Hoàng Phúc dành cho cô dâu Ngọc Hương vừa rồi cũng đã kết lại chương trình nghi thức của buổi lễ đính hôn ngày hôm nay. Một lần nữa xin thay mặt cho ekip thực hiện chương trình tổ chức sự kiện tiệc cưới Lộc Yến 2 phối hợp cùng với âm thanh ánh sáng Tân Anh Tú và dịch vụ ẩm thực Chính Hôm xin được mến chúc cho cô dâu Ngọc Hương và chú rể Hoàng Phúc lửa ấm tình nồng trăm năm hạnh phúc. La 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 la. Mặc áo ba ba má hay hay ửng hồng, mà tía em chửi hoài sao mày vẫn còn đây. Nhìn con nhà người ta đi tay bé tay bông, sập sình nghiêng nghe em đâu có khoe. Nhân lúc mình nhẹ giấc như là em luôn á. Bờ lo xanh mà tình em cũng xanh, anh đời có thích thì hốt em về nhanh nhanh. Đừng tìm đâu xa em đây vẫn chưa có người yêu. Môi hồng cho anh mừng đất anh trong củ khoai, nắng che tay bước ra đồng mồ hôi còn ướt má hồng chưa phai. Bàn chân năm ngón xinh ngoan em đi trong nắng chang chang. Anh trông sao thấy hoang mang vì thương em nhất trong cái đám trai làng là anh chứ không ai. Chồng em trong tương lai mù u có chính cho tới mấy mùa thì anh vẫn đi theo em hoài. Ơi em cô gái bông đào em ưng anh kết rụt hồng pháo hoa. Anh đi cùng mẹ cùng cha đưa em đi khắp miền Tây quê mình. Có khoe nhân lúc mình dễ giấc như là em luôn á. Bờ lo xanh mà tình em cũng xanh, anh ơi có thích thì hốt em về nhanh nhanh. Đừng tìm đâu xa em đây vẫn chưa có người yêu. Vài chục năm nay chưa ai hỏi thăm đôi lời. Sống trên làng bên còn ai đang đau thương mau
gì mà tin em ơi, thôi lên kiều quá với anh. Đời này được có bao lâu, yêu mình em mãi thôi. Họ hàng mình kết thông gia, ông bà ta sẽ vui. Thiệp hồng ngày cưới trao tay, ta sẽ xứng nhau mình ơi. Còn ông Tư làng bên đã kết hôn kìa, em ok là anh sẽ rước em về. Mình thừa ba má tính cái chuyện cầu cao, một lòng son sắc nguyện trọn đời mình bên nhau. Em xinh tươi hồn nhiên lứa tuổi trăng tròn, anh 25 tuổi xuân cũng đã hao mòn. Bảo phong ba chẳng lo ta sát giai kề, thật tha chất phát đầm tình chàng trai quê. Còn gì mà tin em ơi, thôi lên kiều quá với anh. Đời này được có bao lâu, yêu mình em mãi thôi. Họ hàng mình kết thông gia, ông bà ta sẽ vui. Thiệp hồng ngày cưới trao tay, ta sẽ xứng nhau mình ơi. Quê hương anh đồi xanh bát ngát yên bình, quê hương em cỏ hoa thơm ngát hương tình. Xe tôi duyên thành đôi hai đứa chúng mình, mang kiều hoa anh tới đưa nàng mà về dinh. Em xinh tươi hồn nhiên lứa tuổi trăng tròn, anh 25 tuổi xuân cũng đã hao mòn. Bảo phong ba chẳng lo ta sát giai kề, thật tha chất phát đầm tình chàng trai quê. Còn gì mà tin em ơi, thôi lên kiều quá với anh. Đời này được có bao lâu, yêu mình em mãi thôi. Họ hàng mình kết thông gia, ông bà ta sẽ vui. Thiệp hồng ngày cưới trao tay, ta sẽ xứng nhau mình ơi. Quê hương anh đồi xanh bát ngát yên bình, quê hương em cỏ hoa thơm ngát hương tình. Xe tôi duyên thành đôi hai đứa chúng mình, mang kiều hoa anh tới đưa nàng mà về trên. Còn gì mà tin em ơi, thôi lên kiều quá với anh. Đời này được có bao lâu, yêu mình em mãi thôi. Họ hàng mình kết thông gia, ông bà ta sẽ vui. Thiệp hồng ngày cưới trao tay, ta sẽ xứng nhau mình ơi. Chung tình giỏi giang, môi hồng mắt thắm hồng điệu đà, thật tha chất phác chính là em đây. Phù sa xanh lúa thơm ngon, nhưng ngon nhất thì lại là em nấu cơm chờ anh về. Về đây cây trái đơm bông, nước lên bờ đê cá tôm đầy khó. Tình thương quê tim ta đậm đà, một khúc dân ca nghe xíu em về mét ba mét thề. Anh không có lăng nhăng anh mà nói dối đầu gối anh bằng. Thường em không ngại nắng mưa, thuyền em xuôi ngược sớm trưa. Ngày ngày dầm lái đông đưa, tóc mùng buông xuống gió đưa bền bóng làng. Bên đưa tình anh đã sang đây, nhìn em ngây ngô anh cũng ngây ngây. Là em cô gái anh mơ, bên em anh thấy ngẩn ngơ trong lòng. Chào nhau một sợi chỉ hồng, chào nhau nhận cưới rụng nồng giao bôi. Bên nhau đến hết cuộc đời, cho nhau hạnh phúc trọn đời yêu thương. Dù xa cái lối chính thơm ngon, nhưng ngon nhất thì lại là em nấu cơm chờ anh về. Về đây cây trái đã đơm bông, nước lên tràn bờ đê cá tôm đầy khó. Tình thương quê thiên ta đã
cần chút la đà giận chơi chút xíu em về mét ba. Thề anh không có lăng nhăng anh mà nói dối đầu gối anh băng. Thường em không ngại nắng mưa, thuyền em xuôi ngược sớm trưa. Ngày ngày dầm lái đông đưa tóc mùng buông xuống đó đưa bền bông làng. Bên đưa tình anh đã sang đây, nhìn em ngây ngô anh cũng ngây ngây là em cô gái anh. Ngày hôm nay một ngày dường như quá dài. Ngày anh bước đi, nắng không thể buông như là chưa hề. Lặng im không nói với em một câu. Nhìn đôi mắt sâu, biết không phải anh như là lúc đầu. Còn mong chi đưa dấu yêu đúng không? Còn mong chi vòng tay yêu thương còn say say, tình mình còn đây nhưng em đổi thay một thương nên không nhớ anh mất từ trái tim em. Chiều buồn lại rơi đôi mưa lại sương lên, cần một nụ hôn chưa ta ngủ trên bên. Còn đợi chờ chi anh không còn yêu em nhưng em có yêu đôi cứu anh như tôi. Mà sao mới nói với anh á, tao thấy mày thật thà chất phác, lo mà kiếm tiền đi, sau này tao gả con Út cho. Thì anh nghe cũng vui quá trời luôn, bởi tao nói trăm năm không bằng chữ duyên, anh gặp được em ba mẹ tiền định cũng là chữ duyên. Từ nay gặp em con tim ngân nga thêm ngân vang, tiếng yêu tiếng thương gửi trao đến em. Lòng anh say mê như là ánh bình minh sáng soi chiếu nơi lẻ loi đắm say. Anh nhìn không xuân vẫn em vẫn xinh tươi, thế giới đẹp hơn khi thấy em cười. Đôi bàn tay nhỏ xinh như hoa khẽ chạm thôi anh yên đến lạ. Tiếng em nói yêu kiều như tình ca nắng chiều. Đời này anh có em như là ngàn năm tất phước đó em. Sẽ duyên kết sắp ta đám như
dễ đâu à ngang. Tuy em là con gái miền quê, chất phác và hiền ngoan, nhưng không phải dễ cu đâu trời. Anh khứa đi trên thành đô, đừng có dội buông lời lô lăng. Dù em là thân liêu yếu, chứ dài cu đấm anh không còn răng. Nhìn thấy em dễ thương mà thân hỏng dễ anh có biết không. Đừng có thấy em nhà quê rồi tưởng em có tính đèo bồng. Nhà anh có vợ bao nhiêu hay đẹp trai thì cũng như không. Muốn em ưng thì hơi khó vì anh phải biết cách mà gái mình tài dứt vàng. Không dễ đâu à nghe em đây không dễ. Mà chưa được em thì em đi bằng đầu. Đừng có lấy cái máy của anh là nhà giàu. Bởi vì em kiếm tiền chưa chắc thua anh đâu. Em là con nhà nông nhưng tính em nhà lính. Anh mà muốn yêu em thì không được linh tinh. Phải có chắc có sao đừng có mà lưng chân. Với em thường là đủ không so đâu cần xứng. Ê, em độc thân vì thân toàn độc. Anh dây dưa coi như anh xong. Thương được em đây không phải dễ. Mà người dẻo miệng nên là em chê. Đừng làm lối sẽ ô về. Lời mặt ngọt dời mấy câu thề. Em đây nghe đã thấy chán chê thôi. Bớt dạ với em dễ thương mà thương hổng dễ anh có biết không. Đừng có thấy em nhà quê rồi tưởng em có tính đèo bồng. Nhà anh có vợ bao nhiêu hay đẹp trai thì cũng như không. Muốn em ưng thì hơi khó vì anh phải biết cách mà chịu lòng. Không dễ đâu à nghe em đây không dễ đâu à nghe. Muốn mà thương được em là phải chứng minh cho em xem. Thương em là thương được bao lâu. Lấy đừng có lấy chồng xa. Em được từng gian đeo cho gãy cổ. Thì cái tình cảm ai cũng trầm trọng.
Này này anh ơi, nói nghe nè, hứa rằng anh là chồng của em. Được đâu bằng lòng nghe đến thưa cha mẹ, thì nhà làm dâu dù là nắng hay là mưa, chẳng cần cưới em nữa làm chi. Cưới luôn anh ơi mau lẹ mẹ cho trong ngon.